everyone, just take a moment to ask if you could silence your cell phone so that we don't have interruption during the program. Just want to give everyone an overview of today's program. When we start the town hall, we will have a welcome from the Coastline College, followed by remarks from members of Congress, and then followed by remarks by the ambassador, our main speaker today. And then following the ambassador, we'll have Q&A time, and everything will try to be as bilingual as possible. We have VanHoaNBLV very gratefully agreed to help us out today with the translation. So if you like to ask a question in English or in Vietnamese, please feel free to do so. Kính thưa quý vị, ngày hôm nay chương trình chúng tôi xin phép tóm gọn như sau là phần mở đầu chúng ta sẽ có vài lời chào mừng từ Coastline College, và tiếp theo sau đó thì các vị dân biểu liên bang sẽ có cái lời phát biểu của mỗi vị, và sau đó thì Đại sứ Hoa Kỳ Kritenbrink sẽ có phần trình bày của ông, và sau phần trình bày của ông Đại sứ thì chúng ta có thời gian dành cho hỏi đáp. Ngày hôm nay chúng tôi có anh Hoàng Trọng Thụy giúp chúng tôi trong cái phần phiên dịch, cho nên quý vị có thể đặt câu hỏi bằng tiếng Anh hoặc là tiếng Việt cũng được. Chúng tôi sẽ cố gắng dịch cái lời phát biểu của quý vị. Nhưng mà ban tổ chức cũng xin phép là xin quý vị giúp cho ban tổ chức, và rất là mong được cái sự hợp tác của quý vị, đó là trong cái phần hỏi đáp chúng tôi dành ưu tiên cái thời gian cho tất cả quý quan khách ở đây. Vì sau cái phần gặp gỡ này thì ban tổ chức có một cái buổi họp báo riêng dành cho các vị cơ quan truyền thông báo chí, thì để mà chúng ta có nhiều thời gian cho quý quan khách đặt câu hỏi trong chương trình. Và điều thứ hai, chúng tôi cũng xin quý vị giúp cho và hợp tác với ban tổ chức là trong cái phần hỏi đáp chúng tôi rất là muốn yêu cầu quý vị đặt câu hỏi đến ông đại sứ hoặc là các vị dân biểu. Chúng tôi xin quý vị không đọc diễn văn hay là phát biểu ý kiến, tại vì cái thời gian chúng ta có nó rất là giới hạn khi mà chúng ta tính cái thời gian là vừa phát biểu vừa thông dịch đó, cho nên chúng tôi xin yêu cầu quý vị hợp tác và giúp cho ban tổ chức là quý vị đặt thẳng câu hỏi, và quý vị không có dùng nhiều thời gian để trình bày vấn đề trước khi đặt câu hỏi. Chúng tôi rất là mong được cái sự hợp tác của quý vị. I say that in English. During the Q&A portion, we ask for everyone's cooperation and help. We like to ask everyone to please ask your question to the ambassador or members of Congress. We don't want to take away too much time because we have to spend some time doing the translation for the Q&A. So we ask you to refrain from making long statements or reading speeches, but we ask that you directly ask questions to the members of Congress and the ambassador, and we really appreciate for your help and support. Of course, we want to make this event as comfortable as possible for everyone. We don't want to be too controlling of the microphone, but that's why we ask for your cooperation, so we don't have to do that. Chúng tôi rất là muốn cái buổi gặp gỡ này nó thật là thoải mái, cũng như là quý vị cảm thấy là quý vị có thời gian đặt câu hỏi cho ông đại sứ cũng như các vị dân biểu, cho nên chúng tôi rất là không muốn phải control cái microphone, cho nên chúng tôi rất là cần cái sự hợp tác của quý vị trong cái phần hỏi đáp. Và nếu mà quý vị có những cái vấn đề gì trở ngại thì có thể gặp ban tổ chức sau cái buổi gặp gỡ này. Xin rất là một lần nữa rất là cảm ơn sự kiên nhẫn chờ đợi cũng như là sự tham dự rất là đông đảo ngày hôm nay. Để chúng tôi xem coi có quên thông báo thêm chi tiết nào hay không. Quý vị nào có câu hỏi về những cái gì mà chúng tôi vừa mới trình bày hay không ạ? Trong phần đặt câu hỏi thì để mà tránh cái trường hợp là dễ cho ban tổ chức, vì nếu mà ban tổ chức kêu gọi quý vị giơ tay để đặt câu hỏi thì có lúc ban tổ chức sẽ không thể nào nhìn hết cả hội trường để mà
quyết định là quý vị nào giơ tay trước, quý vị nào giơ tay sau. Cho nên để tránh cái sự phiền lòng cho quý vị thì ban tổ chức có cái yêu cầu là trong cái phần hỏi đáp, khi mà bắt đầu cái phần hỏi đáp thì quý vị có thể xếp hàng ở hai bên hội trường, có hai cái microphone, quý vị có thể xếp hàng để mà chúng tôi dựa trên cái thứ tự quý vị xếp hàng để mà đặt câu hỏi. Chúng tôi nghĩ rằng đây là một cái cách mà có thể tránh cho cái sơ sót mà ban tổ chức có thể gặp phải nếu mà ban tổ chức sơ ý không gọi quý vị đúng theo cái thứ tự mà quý vị giơ tay, cho nên xin quý vị thông cảm cho. For the Q&A portion, we want to avoid situation where we might not be able to see everyone in the room. So if we ask everyone to raise your hand for question, we might miss the order of you raising your hand. So for the Q&A portion, we ask that when we start the Q&A, if you could line up behind the two microphones on two sides that we have set up, and we will call you to ask your question with the order of you standing in line. We hope that will be the most fair way and help us avoid a situation where we might have missed, when you raise your hand. And thank you for your understanding and appreciate your cooperation. So at this time, I would just step away for a moment to see if the ambassador and the members are ready, and I will bring them in. So thank you for your patience. We'll start in a few minutes. Thank you. Hôm nay ông đại sứ sẽ nghe cộng đồng về quan điểm của họ, mối quan tâm của họ, cũng như những gì mà họ muốn biết về mối quan hệ giữa Hoa Kỳ và Việt Nam. I look forward to listening to our ambassador and listening to our community. And I will tell you, I will continue to work hard to represent you in Congress. Tôi sẽ lắng nghe ông đại sứ, lắng nghe quý vị, và chúng tôi sẽ tiếp tục làm việc thật là mạnh để hỗ trợ quý vị trong đại diện của quý vị trong tương lai. And so thank you once again, and I'm so proud to recognize our ambassador, the United States ambassador to you. Thank you, Congressman Lowenthal. Next, chúng tôi xin giới thiệu ông dân biểu liên bang Correa thuộc Địa hạt 46. I'd like to introduce Congressman Correa, who represents the 46th Congressional District, which includes the cities of Anaheim and Santa Ana, as well as parts of Orange. Congressman Correa. Thank you for that wonderful introduction. Xin kính chào quý vị, tôi là Correa. And I work for you. Yes. Mr. Ambassador, I'd like to introduce to you our Vietnamese community in Orange County. This community that has transformed not only Orange County, not only California, but this country. Today we have numerous generals in our military service, Americans proud of the Vietnamese heritage. Không những riêng ở quận Cam, ở California mà cả nước Mỹ nữa. And I'm also honored to have had the privilege to represent Little Saigon, not only at the federal level, but of course the state and at the county level. Yeah. Tôi rất hãnh diện để đại diện cho cộng đồng Việt Nam không những ở quốc gia, ở tiểu bang mà còn ở quận nữa. I remember welcoming the first refugees from Vietnam in 1975 when I was a student at Cal State Fullerton. Lúc đó tôi chỉ là một sinh viên ở Cal State Fullerton, mà tôi còn nhớ là 1975 đã chào đón những người Việt Nam tị nạn đầu tiên đến Mỹ. It's been a long road. It's been a long time, but we continue to fight the same fights that we have fought for 45 years. Một con đường dài, một thời gian dài, nhưng mà chúng ta sẽ tiếp tục cùng chiến đấu cho một thời gian 45 năm qua. Both as a county supervisor and as a state legislature, I authored and I passed successfully freedom flag resolutions recognizing the yellow flag with 3 red stripes as the official flag of the Vietnamese community. Để công nhận lá cờ vàng 3 sọc đỏ là lá cờ chính thức của cộng đồng Việt Nam. It's been a long time, and yet we continue to fight the same fights over and over again. Mặc dù là thời gian dài nhưng mà chúng ta vẫn tiếp tục cuộc tranh đấu, và cũng là một cuộc tranh đấu trong một thời gian tới nữa.
this current administration continues to push hard on China. Chính phủ này vẫn tiếp tục tranh đấu đẩy mạnh áp lực đối với nhà cầm quyền Trung Cộng. And as we continue to develop relations with Vietnam, primarily economically, Và chúng ta sẽ tiếp tục vấn đề cải thiện hợp tác với nhà cầm quyền Việt Nam trên mặt lĩnh vực kinh tế. this community must continue to be the conscience for those that are imprisoned in Vietnam. Tuy nhiên chúng ta phải nhận thức và đại diện cho những người đang bị bắt ở trong nước Việt Nam. We've had hunger strikes. Chúng ta có những cuộc tuyệt thực để tranh đấu. We have sponsored various resolutions and written letters to the Vietnamese government, to our government, asking that Vietnam be held accountable for human rights and religious freedom. Chúng tôi đã thông qua các nghị quyết để áp lực nhà cầm quyền Việt Nam Cộng sản cũng như các chính phủ Hoa Kỳ để kêu gọi và tranh đấu cho việc tự do nhân quyền và tự do tôn giáo. And Mr. Ambassador, today, I would like you to listen to this community, to our community, about what we need Vietnam to do. Thưa Ngài Đại sứ, hôm nay tôi muốn Ngài Đại sứ lắng nghe nguyện vọng của những người có mặt ở đây về những gì mà chúng ta có thể làm được đối với Việt Nam. And it is very simple to do what we do in America. Simply respect human rights, religious freedom. Thật là đơn giản, những gì chúng ta làm ở Mỹ này đó là tôn trọng nhân quyền và tự do tôn giáo. Simply respect property rights, to stop taking lands from Buddhist temples, from Catholic churches, from small villages around Vietnam. Tôn trọng quyền tư hữu tài sản, không được lấy đất của nhà thờ, nhà chùa và của người dân. This community, our community, will not rest until Vietnam gives due process, human rights, religious freedoms, not only to the people of Vietnam, but to American citizens imprisoned in Vietnam. Nay đang bị tranh đấu và bị cũng như bị bắt giữ ở Việt Nam. Thank you very much. Cảm ơn. Thank you, Congressman Correa. Next chúng tôi xin giới thiệu dân biểu liên bang Harley Rouda thuộc Địa hạt 48. Next we introduce Congressman Harley Rouda representing the 48th Congressional District, which includes Costa Mesa, Fountain Valley, Huntington Beach, Laguna Niguel, Newport Beach, Seal Beach, a lot of beaches. A lot of beach. Part of Baltimore, Beach guy. Midway City, Aliso Viejo, Santa Ana, and Westminster. Congressman Harley Rouda. Good morning. Thank you to everyone for coming here to hear and talk about these important issues. And special thanks to Coast College for hosting us as well. And a special thanks to the ambassador for coming to share with us the State Department's activities and helping address the concerns of the community. And I have to tell you, I'll pause here for a minute. Okay. Cảm ơn tất cả quý vị và cảm ơn ông đại sứ. Chúng ta nghe ông đại sứ sẽ trình bày về những gì mà hiện nay các hoạt động của tòa đại sứ đối với tình hình Việt Nam. Cảm ơn tất cả quý vị. It's truly an honor to be here with my fellow members. Congressman Lowenthal has led the caucus on Vietnamese issues for quite some time, has been a true leader. Representative Correa has long worked on behalf of community issues and has been a stalwart in those efforts. And Congresswoman Porter has just tirelessly worked on behalf of the Nguyen family and others in the community as well as we address these human rights violations. And I'm honored to be in service with the three of them. Chúng tôi vinh dự có mặt cùng với những người đồng nghiệp các vị dân biểu ở đây tiếp tục đẩy mạnh về vấn đề dân quyền, nhân quyền cho Việt Nam. Since I took my oath of office, engaging with Little Saigon and the Vietnamese and Vietnamese American communities in Orange County has been a top priority of me and my team. Khi tôi vào văn phòng thì cái quyền lợi của cộng đồng người Việt Nam là ưu tiên hàng đầu của công việc của chúng tôi. Obviously, one of the biggest issues consistently is the human rights violations that we see in Vietnam. Điều quan trọng vẫn là vấn đề vi phạm nhân quyền ở Việt Nam. My wife and I have had a long history of passion in addressing human rights violations. In fact, we were
one of the founders of the Los Angeles office of Human Rights Watch, a group which has done important work on the issue for decades. Tôi và vợ tôi luôn quan tâm đến vấn đề nhân quyền và cùng với tham gia vào các tổ chức trong đó giám sát nhân quyền, theo dõi tình hình hiện nay. In fact, Human Rights Watch recently published their 2020 country profile of Vietnam, and its findings will surprise no one here. Và mới đây, tổ chức giám sát nhân quyền đã công bố danh sách năm 2020 tạo nên những điều mà chúng ta thấy cũng không có gì là ngạc nhiên đối với tình hình vi phạm nhân quyền Việt Nam. The report says, quote, "The government continues to restrict all basic civil and political rights, including freedom of expression, association, assembly, and the rights of freely practiced beliefs and religion." Một lần nữa, nhà cầm quyền Việt Nam Cộng sản tiếp tục vi phạm vào các quyền tự do lập hội, tự do ngôn luận và báo chí cũng như tôn giáo. It goes on and says it also prohibits the formation and operation of any organization or group deemed threatening to the Communist Party's monopoly of power. Ngăn chặn bất cứ một nhóm hội đoàn nào có thể gây ảnh hưởng đến hoạt động độc tôn của nhà cầm quyền Việt Nam Cộng sản. So I'm proud to join my colleagues in pressing the Vietnamese government to abide by the international laws and norms concerning human rights, both in dealing with specific cases such as the Nguyen family, but also in condemning the broader restrictions on freedom driven by the Communist Party of Vietnam. Và đó là lý do mà tôi cùng với các đồng nghiệp tiếp tục đẩy mạnh và tranh đấu cho nhân quyền, bao gồm gia đình của ông Nguyễn và cũng như các những người khác hiện nay đang bị trục xuất ở Việt Nam. Unfortunately, here at home, the United States government needs to stay true to our own ideals. We should protect those who arrive at our shores fleeing war and persecution, just as we did decades ago when so many Vietnamese were welcomed to the United States as refugees following the war. Chúng ta phải bảo vệ những người đang bị trục xuất ở trong nước hiện nay, tương tự như những gì mà chúng ta đã làm để bảo vệ những người tị nạn sang Mỹ. Unfortunately, the Trump administration does not share those ideals. This administration has been pushing to broaden the repatriation agreement between the United States and Vietnam. Tuy nhiên, chính phủ của Tổng thống Trump lại không chia sẻ các quan điểm này. Họ vẫn tiếp tục tìm cách để mà trục xuất những người trở về Việt Nam. Under the current terms of that repatriation agreement between the United States and Vietnam, negotiated by President Bush in 2008, individuals who arrived prior to the normalization of U.S.-Vietnam relations in 1995 are safe from deportation. Chính sách này thay đổi kể từ khi Tổng thống Bush đã thông qua một cái chính sách năm 2008 với những ai mà trước khi đến ở Hoa Kỳ này và sau khi đến Hoa Kỳ, sau khi chính phủ Hoa Kỳ và Việt Nam đã bình thường hóa quan hệ ngoại giao phải trở về Việt Nam. I was proud to offer an amendment to last year's State and Foreign Operations Appropriations Bill, which highlighted these efforts and discouraged the Trump administration from pursuing such an agreement, and we plan to do so again this year. Và chúng tôi rất hãnh diện để tìm ra một dự thảo nghị quyết để ngăn chặn hành động này diễn ra, có thể trục xuất những người này về Việt Nam. Let's be clear, the United States government should not be in the business of separating families who have lived peacefully in the United States for decades. Đối với những gia đình họ sống một cách hòa bình, tôn trọng hiện nay ở Hoa Kỳ. But in spite of the Trump administration's position, I am thrilled to tell you that we do have bipartisan support, that we can work across the aisle and find a common cause in addressing these issues. I am proud to have worked with Republican Representative Ted Budd from North Carolina on two separate bipartisan resolutions condemning the ongoing human rights violations of the Communist Party of Vietnam, and also recognizing the Montagnard and other indigenous populations for their contributions to the U.S. Armed Forces during the Vietnam War. Tôi cũng vinh dự để nói rằng nỗ lực của chúng tôi còn có nhận được sự hỗ trợ từ phía Đảng Cộng hòa đại diện ở North Carolina, từ phía Bắc, từ bang North Carolina để tiếp tục những cái chính sách để mà áp lực đối với phía Việt Nam. And also working with Representative Budd on encouraging the preservation of Vietnamese and Vietnamese American history and culture. We have all been honored to
interact and understand and be a part of this culture represented here in Little Saigon that represents free Vietnam around the world. And we're going to continue to make sure that we have the opportunity to recognize that history and culture in a more meaningful way. Và tiếp tục làm việc để tạo cơ hội đưa nền văn hóa của người Việt trong cộng đồng tị nạn ở Mỹ này tiếp tục thực hiện. And I'll close once again, Ambassador. Thank you so much for coming here today to meet with the community. Congressman Lowenthal, thank you for your leadership and allowing us to come together. And again, the college for hosting us here. We really appreciate your leadership as well. Thank you very much. Cảm ơn tất cả. Thank you, Congressman Harley Rouda. Sau đây chúng tôi xin giới thiệu dân biểu liên bang Kitty Porter thuộc Địa hạt 45 và đặc biệt là dân biểu Kitty Porter là vị dân biểu đại diện cho anh Michael Quyền hiện nay đang bị giam cầm trong nhà tù Cộng sản Việt Nam. Let's introduce Congresswoman Kitty Porter from the 45th Congressional District, which includes the city of Irvine, Tustin, North Tustin, Villa Park, Orange, Laguna Hills, Lake Forest, and Rancho Santa Margarita, as well as parts of Anaheim, Laguna Woods, Mission Viejo, and Laguna Niguel. Congresswoman Kitty Porter. Thank you to Coast College for hosting us today, and particularly to Congressman Lowenthal. I was newly elected in November of 2018, and your leadership of the Vietnam Caucus that you bring members together to talk about how to help our Vietnamese community and fight for freedom around the world. I'm really grateful for your leadership. Thank you everyone today for being here, and particularly to the ambassador who traveled here from Vietnam to be with our community. And most of all, thank you to each one of you. And it's really powerful for our ambassador to hear your voices. Cảm ơn tất cả quý vị ngày hôm nay, và một điểm vô cùng quan trọng và rất là mãnh liệt để chúng ta nghe được ông đại sứ lắng nghe tiếng nói của quý vị trong phòng hội ngày hôm nay. Today, much of the discussion will seem like it's about foreign policy, but really we know that these issues hit very close to home. It doesn't feel like foreign policy to most of you. The Vietnamese government's actions directly affect you, your family, and your loved ones. Mặc dù chúng ta có mặt ngày hôm nay để nghe và tưởng rằng đó chỉ là những cái chính sách đối ngoại của Hoa Kỳ thôi, nhưng mà thực sự những chính sách đối ngoại này ảnh hưởng đến nhà của chúng ta và ảnh hưởng đến từng cá nhân của quý vị. The United States is in a position to help, to call out human rights abuses and limits on personal freedoms, to hold the Vietnamese government accountable. Chính sách của chính phủ Hoa Kỳ phải là đẩy mạnh dân chủ, đẩy mạnh vấn đề nhân quyền và chống lại bất cứ một cái sự chủ động nào từ phía Việt Nam Cộng sản về vấn đề vi phạm nhân quyền. Vietnam continues to clamp down on civil society, to suppress free speech and religion, and to jail advocates, dissidents, and those who speak against them. And that includes one of our own, Michael Nguyen. Và người của chúng ta đó là ông Michael Nguyễn. Việt Nam tiếp tục chống đối lại tất cả những quyền tự do về tôn giáo, nhân quyền ở trong nước. Michael Nguyen has lived in the United States since he was a child. He is a United States citizen, and he is a model member of our community. Michael is a wonderful and loving father and husband, and I'd like to introduce to all of you Michael's wife, Helen Nguyen, and his 4 beautiful daughters. These are the youngest members of our Vietnamese American community that are here with us today, and they are out of school and away from their classroom to fight for their father's freedom. And I am so grateful to each of you children and to Helen for raising your voice to fight for human rights and to fight to bring Michael home. Tôi vô cùng hãnh diện để nhìn thấy các em ở đây hôm nay nghỉ học để đến để cùng tranh đấu cùng với cộng đồng để mang lại người bố trở về. Michael traveled to Vietnam, as he has many years in the past,
year and a half ago and was detained. He has now been sentenced to 12 years in prison. Ông Michael cách đây 1 năm đã về Việt Nam và ông đã bị án tù 12 năm. He has been away from his family, who have not seen or spoken to him in over a year and a half. And beginning back in January of 2019, a year and a half ago almost, I brought Helen as my guest to the State of the Union to highlight Michael's situation and to continue the fight to bring him home. Tôi đã đưa bà phu nhân đến với cuộc bài thông điệp liên bang năm 2019 và từ tháng Giêng năm 2019 đến giờ gia đình vẫn không gặp được mặt ông Michael. This delegation, the members who are here before you today, we have been united in working to bring Michael home, and we have been grateful to have strong bipartisan support from the administration and from leaders in Congress on both sides of the aisle. Tôi cùng với phái đoàn ngày hôm nay cùng với những người thành viên trong Quốc hội để tiếp tục tranh đấu để đưa ông Michael về lại Hoa Kỳ. Ambassador Kritenbrink has been a true partner in trying to bring Michael home. He and his staff have spent hours and hours, month after month, on the phone with me and our fellow members talking about how to safely bring Michael back to his family, back to our community here in Orange County. Đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam Kritenbrink đã bỏ ra rất nhiều thời giờ cùng với các nhân viên làm việc liên tục và nói chuyện với tôi để làm thế nào để đưa ông Michael về lại Hoa Kỳ này. I want to close by taking a moment to highlight the importance of the ambassador being here personally today to engage directly with all of you about the United States relationship with Vietnam. Tôi muốn nêu lên một số điểm rất quan trọng mà tại vì lý do nào ông đại sứ có mặt ở đây cùng thảo luận với quý vị để đưa ra các chính sách của Hoa Kỳ đối với Việt Nam. As your representative, I work to take your voices to Washington and to raise the issues of concern. But there is no substitute for the ambassador being able to hear directly from you, from the community that is most affected by our foreign policy choices. So please ask your questions, make your suggestions, and voice your concerns. Tôi đại diện cho quý vị để tranh đấu ở Quốc hội, nhưng mà điều quan trọng hơn là ông đại sứ làm việc trực tiếp với nhà cầm quyền Việt Nam Cộng sản. Đó là lý do quan trọng để ông nghe được nguyện vọng của quý vị ngày hôm nay. Ambassador Kritenbrink, I hope that you will take what you hear today to heart when you return to Vietnam. I've appreciated being your partner in the fight to bring Michael home, and I hope that you will lift up the voices of our Vietnamese American community as you serve our country in trying to improve our relationships with Vietnam. Thank you so much, and I look forward to all of your questions. Đưa trở về lại để tiếp tục tranh đấu những gì chúng ta đang mong muốn hiện nay. Thank you, Congresswoman Kitty Porter, and now the moment you all been waiting for. Wow. Just before that, I just want to say that we do have some empty seats, so if you see an empty seat and you'd like to take a seat, please feel free to do so. Now I'd like to introduce to you Ambassador Daniel Kritenbrink. Ambassador Daniel Kritenbrink is a career member of the Senior Foreign Service class of Minister Counselor who has served as an American diplomat since 1994. He was confirmed by the U.S. Senate as U.S. Ambassador to Vietnam in October 2017 and began his service as the 7th U.S. Ambassador to Vietnam in November 2017. Ambassador Kritenbrink has completed multiple assignments relating to Asia. Most recently, he was the senior advisor for North Korea policy at the Department of State. Prior to that, he was the Senior Director for Asian Affairs at the National Security Council from 2015 to 2017, where he worked extensively on Vietnam and oversaw the negotiation of 2 joint statements regarding our comprehensive partnership with Vietnam. Từ năm 1994, Đại sứ Kritenbrink đã là một thành viên trong phái đoàn ngoại giao và ông đã đại diện cho chính phủ Hoa Kỳ tại nhiều quốc gia. Ông đã được Thượng viện thông qua vào tháng 10 năm 2017 và bắt đầu công việc là đại sứ thứ 7 tại Việt Nam ngày tháng 11 năm 2017. Ông trước đó đã từng làm cố vấn trong phái bộ về chính sách đối ngoại với Bắc Hàn và trước đó nữa ông cũng nằm trong tổ chức và
cơ quan cố vấn an ninh quốc gia từ 2015 tới 2017. Hiện nay ông tiếp tục làm việc rất là mạnh mẽ về vấn đề tình hình Việt Nam cũng như đưa ra các đối tác của quan hệ ngoại giao giữa hai nước. Ladies and gentlemen, Ambassador Daniel Kritenbrink. Xin chào các quý vị, tôi là Dan Kritenbrink, and I'm deeply honored to be here. Very good. Thank you. You know, I think that I have the best job in the world because I get to represent the United States of America in Vietnam, and I take that responsibility very seriously. Tôi tin tưởng tôi có một công việc tốt nhất, đó là đại diện cho Hoa Kỳ tại Việt Nam. Đó là lý do tôi nhận công việc này vô cùng nghiêm trọng. But today, this morning, the overwhelming feeling I have is it's incredibly good to be home. Thật là niềm vui khi tôi có mặt tại nhà ngày hôm nay. This is my first trip here in Orange County, in Little Saigon. We tried to do this a year ago, and we had to postpone the event, unfortunately, because of the U.S. government shutdown a year ago. Vì lý do tình trạng đóng cửa chính phủ năm ngoái, tôi đã không có mặt tại đây được. But I'm really honored to be here today. Tôi rất vinh dự có mặt tại ngày hôm nay. I want to also thank all of the members of Congress here today, Representatives Lowenthal, Correa, Rouda, and Porter. I want to thank you for the great service that you rendered to our nation. I want to thank you for your partnership as we work to advance American national interests vis-a-vis Vietnam, and I particularly thank you for organizing this town hall today. Cảm ơn tất cả quý vị đã tổ chức ngày hôm nay, đặc biệt là các vị dân biểu tiếp tục hỗ trợ trong cái chính sách đối ngoại Hoa Kỳ ở Việt Nam. I want to thank Loretta Adrian, the president here at Coastline College, and everyone here at the college for hosting today's event. Cảm ơn Coastline College cũng như các vị đại diện của trường. I thank all of you for being here today. Cảm ơn tất cả quý vị ngày hôm nay. And I also want to recognize Helen Wynn, and I want to thank you, ma'am, and your four beautiful daughters for spending a bit of time with me just right before this event today. Chúng tôi cũng muốn vinh danh người phụ nữ cũng như là các con có mặt ở tại đây ngày hôm nay. And you reminded me of why I took this job and what my top priority is. Và là quý vị đã nhắc nhở cho tôi lý do nào mà tại sao tôi nhận cái công việc đại sứ Hoa Kỳ ở Việt Nam. I want to say that I'm particularly honored to be here today because I have one top priority. Tôi vẫn vinh dự ngày hôm nay bởi vì tôi có một điểm vô cùng quan trọng. That's to listen to you. Đó là nghe quý vị. I want to learn from you. Tôi muốn học hỏi từ quý vị. I want to learn about your concerns and interests that are of top priority to you. Chúng tôi muốn nghe những cái nguyện vọng của quý vị, đó là cái điểm quan trọng. So that I can better serve our country and your interests in Vietnam. Vì thế tôi có thể phục vụ tốt hơn cho đất nước của chúng tôi cũng như ở Việt Nam. I'm also here to pay my respects to the Vietnamese American community. Chúng tôi cũng muốn bày tỏ sự tôn trọng đối với cộng đồng người Việt Nam. I'm proud to know that more than 2 million Vietnamese Americans have made enormous contributions to our great country. Tôi vô cùng hãnh diện 2 triệu người Việt Nam đã đóng góp quá lớn cho nước Mỹ này. I'm proud of that fact. Tôi rất hãnh diện về cái sự kiện đó. I'm proud of our great country. Tôi rất hãnh diện về đất nước này. And I'm privileged to be your ambassador in Vietnam. Tôi có đặc quyền để trở thành đại sứ quý vị ở Việt Nam. I thought I would just very briefly today give you an outline of what our priorities are in Vietnam and what we're trying to achieve. Tôi sẽ trình bày là những gì chúng tôi muốn làm ở Việt Nam và những gì đã đạt được trong thời gian qua. And then I'd like to take your questions. Và tôi sẽ nhận câu hỏi của quý vị. As Mr. Phong said, I've had the privilege of serving as your ambassador in Vietnam since November 2017. Như Phong đã nói, tôi đã phục vụ ở Việt Nam từ tháng 11 năm 2017. And I'm particularly happy to be here in this year because in 2020, this marks the 25th anniversary of the U.S.-Vietnam relationship. Và điểm đặc biệt là năm nay là năm thứ 45 kỷ niệm ngày quan hệ giữa Hoa Kỳ và Việt Nam. And I think it's quite obvious that over the past 25 years, we've come a long way. 25 năm qua thật là con đường dài. We've faced the legacies of war and the impact on our peoples. Chúng ta đã thấy những ảnh hưởng của chiến tranh đối với chúng ta như thế nào. And today in areas as diverse as trade, development, education, healthcare, energy and security, the United States and Vietnam are working together with a shared commitment to peace and prosperity. Về hai bên Hoa Kỳ và Việt Nam cam kết về vấn đề thịnh vượng cũng như hòa bình. Whenever I talk about our relationship with Vietnam,
I start with the mission statement for the mission that I lead, the United States mission to Vietnam. Khi nói đến Việt Nam, tôi luôn đưa ra những cái chính sách gì mà tôi đại diện cho Hoa Kỳ ở Việt Nam. We have 1,000 employees in the U.S. mission to Vietnam. Chúng tôi có 1.000 nhân viên ngoại giao ở Việt Nam. More than 200 American staff. 200 nhân viên ở Mỹ. And more than 700 Vietnamese local staff. 700 người ở Việt Nam địa phương. And we have one mission. Và chúng tôi có một tiêu chí mà thôi. And our mission statement is that we're there to support the development of a strong, prosperous, independent Vietnam that contributes to international security, engages in free, fair, and reciprocal trade, and respects human rights and the rule of law. Và tiêu chí đó là làm thế nào để Việt Nam vươn về kinh tế, độc lập, đóng góp vào sự tăng trưởng của cả thế giới, tuy nhiên phải tôn trọng nhân quyền. So we want to help Vietnam and the Vietnamese people succeed. Và chúng tôi cố gắng để hỗ trợ cho người Việt Nam. And then we want to partner with Vietnam to advance our shared interests in security, prosperity, and our values, particularly human rights and religious freedom. Giá trị của chúng ta là tự do và nhân quyền. Đó là những gì chúng ta muốn hợp tác với phía Việt Nam bên cạnh vấn đề tăng trưởng về kinh tế cũng như là độc lập và an ninh. We've made tremendous progress. Chúng tôi đã đạt được rất nhiều các tiến triển. And many challenges remain. Vẫn còn nhiều thử thách. For example, on trade, 25 years ago, our two countries had almost zero trade. Today, according to the latest figures that have just come out, our two countries conduct almost $78 billion in bilateral trade. Từ 25 năm trước không có một cái sự trao đổi mậu dịch này, thế nhưng bây giờ đã lên tới 78 tỷ Mỹ Kim. Despite that success, and despite the fact that American exports to Vietnam last year grew by 13%, we still face many challenges on the trade front as well. Mặc dù đã từ từ thành công và năm ngoái không thôi đã tăng trưởng được 13%, thế nhưng vẫn còn rất nhiều các thử thách. We continue to run a substantial and growing trade deficit with Vietnam. Vẫn tiếp tục bị thâm hụt mậu dịch đối với Việt Nam. And our companies do face a number of market access barriers. Việc mà đi vào được cái thị trường của Việt Nam vẫn còn rất nhiều khó khăn đối với các công ty ở Mỹ này. We're committed to achieving free, fair, and reciprocal trade with Vietnam. Và chúng tôi phải cam kết làm thế nào để chúng ta có được một cái sự trao đổi mậu dịch công bằng với Việt Nam. We're committed to seizing the many opportunities that exist in Vietnam. Và chúng ta cam kết để tìm thấy bất cứ một cái cơ hội nào để vào được Việt Nam. Just as we're committed to overcoming the many challenges and barriers that exist as well. Và có cả thành lập ra các ủy ban để tìm cách vượt qua được những khó khăn hiện nay. Vietnam remains one of our most important and fastest growing export markets worldwide. Thị trường Việt Nam vẫn là một trong những thị trường phát triển mạnh nhất đối với Hoa Kỳ. More American companies are trading with and investing in Vietnam. Rất nhiều các công ty Mỹ hiện nay đang trao đổi mậu dịch với Việt Nam. And will continue to be their powerful advocates going forward. Và sẽ tiếp tục trở thành một trong những quốc gia mạnh trao đổi đối tác với Việt Nam. We continue to spend a tremendous amount of energy and effort on issues related to humanitarian and war legacy issues. Về vấn đề nhân đạo và chúng ta sẽ tiếp tục gia tăng những vấn đề này. We continue our close cooperation to account for missing American servicemen from the war. Với những người binh sĩ mất tích, chúng ta phải tiếp tục làm cái công việc này. There's still 1,246 American service members missing from the war in Vietnam. Vẫn còn 1.246 binh sĩ Hoa Kỳ mất tích tại Việt Nam. Over the last 3 decades, we've accounted for more than 700 of them. Và chỉ trong 30 năm qua, chỉ mới lấy được 700 người trở về, hài cốt trở về. And that important work continues. Và cái công việc rất quan trọng để vẫn tiếp tục. And will continue until it's done. Và sẽ tiếp tục cho đến khi nào mình. We've also been very active in helping to remediate dioxin or Agent Orange contamination at various sites in Vietnam. Về vấn đề chất độc màu da cam, chúng ta vẫn tiếp tục làm công việc này. In November 2018, I had the honor to participate in a ceremony to celebrate the completion of our work at the Da Nang International Airport. Và chúng ta rất là vui vì năm 2018 đã hoàn tất phi trường quốc tế tại Việt Nam. And in that project, the United States of America invested more than $110 million to clean up the dioxin contamination there, to remove a health threat, and to dramatically increase the size of the Da Nang Airport. Chính phủ Hoa Kỳ cung cấp trên 120 triệu Mỹ Kim trong nỗ lực dọn dẹp sạch những cái chất độc màu da cam tại đây. In April of last year, I had the honor of accompanying Senator Patrick Leahy and 8 other senators to the Bien Hoa Air Base outside of Ho Chi Minh City, in which we formally launched the cleanup work that we will conduct at Bien Hoa Air Base as well to clean up
the Agent Orange Orthodox and become a missionary as well. Vào tháng 4 năm ngoái, chúng tôi cùng với thượng nghị sĩ Patrick Leahy tiếp tục làm cái công việc mà dọn dẹp các chất độc màu da cam ở tại phi trường Biên Hòa và các khu vực xung quanh. We've also been very active in helping to clean up unexploded ordnance, unexploded mines and bombs left over from the war. Ngoài ra còn có những bãi mìn còn kẹt ở Việt Nam vẫn tiếp tục để dọn dẹp sạch những bãi mìn này. We are active in many provinces, but particularly in Guangxi province. Nhất là nhiều tỉnh vẫn còn hiện nay. Just a few months ago, I traveled to Guangxi on my most recent trip there, and I was really struck by one statistic that the local leadership gave to me. Một trong những mà chúng tôi rất quan tâm đó là tỉnh Quảng Trị, và tôi đã từng ghé qua tại đây và gặp được các giới chức ở đây. Just a decade ago, there were more than 70 people every year who were being injured and killed by unexploded ordnance. Women, children, farmers. Mỗi một năm trong vòng 10 năm qua, cứ 1 trong 70 người đã phải bị gãy và đã thiệt mạng trong những cái bãi mìn này. In the last 2 years, there have been 0 incidents. Trong vòng 2 năm qua không còn ai bị thiệt mạng lên. We're very proud of that work, and we can see the positive impact it's had on the daily lives of our friends in Vietnam. Chúng tôi rất hãnh diện những gì đã đạt được trong đời sống hàng ngày của người dân ở đây. On security ties as well, we continue to strengthen our relationships so as to meet common challenges. Về vấn đề an ninh, chúng ta vẫn còn phải tiếp tục làm việc để đương đầu với những thử thách sắp tới. Much of our work is related to building the capacity of the Vietnamese military, particularly the Vietnamese Coast Guard. Đặc biệt là cái vùng duyên hải của Việt Nam phải xây dựng cái hệ thống tuần duyên hải đây. For example, the United States of America believes that if every country in the region has the ability to understand what's happening in its maritime domain and defend its interests in the maritime domain, that will increase stability and security. That will reduce the likelihood of conflict in places like the East Sea or the South China Sea. Hoa Kỳ tin tưởng rằng nếu mỗi quốc gia trong vùng có chia sẻ cái vùng duyên hải với nhau, hiểu được điều này thì sẽ gia tăng cái vấn đề an ninh, tránh xảy ra bất cứ một cái sự cuộc chiến nào tại đây. And diplomatically, we continue to work closely with Vietnam on important issues such as the East Sea or South China Sea, North Korea, and issues related to Mekong. Và vấn đề tranh chấp biển với Trung Quốc, vấn đề với Bắc Hàn, còn nhiều vấn đề khác mà Hoa Kỳ phải tiếp tục làm việc. Our people-to-people ties grow stronger every day. Và quan hệ giữa người dân càng ngày càng mạnh hơn. I'm happy to report that the United States of America is incredibly popular in Vietnam. Chúng tôi rất là vui để thông báo với quý vị rằng là nước Mỹ rất là nổi tiếng ở Việt Nam. The latest public opinion poll that I saw shows that the United States of America has a 96% approval rating in Vietnam. We're more popular in Vietnam than anywhere else in the world. Yeah. There are more than 30,000 Vietnamese students studying in the United States right now. 30.000 sinh viên đang học ở Mỹ hiện nay. As I say to all my students every day, just think about that. Every year, we're creating 30,000 new friendship ambassadors between Vietnam and the United States. Hãy nghĩ xem mỗi một năm chúng ta tạo được 30.000 người làm đại sứ cho chúng ta ở tại Việt Nam. And speaking of education, we're also trying to invest in the future of young Vietnamese people through our investment in a world-class university called Fulbright University Vietnam. Và nói đến giáo dục, chúng ta đã đầu tư hỗ trợ, đặc biệt là trường đại học Fulbright với các chương trình học bổng dành cho các sinh viên Việt Nam tại đây. It's a world-class, independent, liberal arts university dedicated to academic freedom, and it's fully supported by the American and Vietnamese governments. Đây là một chương trình toàn diện, đặc biệt ở tại Việt Nam dưới sự tài trợ và hỗ trợ của chính phủ Hoa Kỳ. And if you want to see the future of Vietnam, I encourage you. Và nếu quý vị muốn nhìn thấy tương lai của Việt Nam, chúng tôi visit Fulbright University Vietnam or take a look online of some of the videos of their young student body. Every time I meet with young Vietnamese students, I'm so optimistic and so encouraged about their future and our future together. Mỗi khi tôi nhìn thấy những sinh viên này ở tại trường đại học Fulbright, tôi luôn luôn hãnh diện và tin tưởng vào tương lai của Việt Nam. So I think the progress that we made in the last 25 years is extraordinary. Thật ra tôi thấy là đã đạt được rất nhiều các thành quả trong vòng 25 năm qua, một thời gian mà ngắn mà thôi. I continue to be optimistic about our future together. Tôi thật sự là lạc quan tin tưởng trong tương lai.
But as I mentioned, we obviously face many challenges as well. Thế nhưng như tôi đã nói là vẫn còn nhiều thử thách phải đương đầu. And this morning, I'd first and foremost like to focus on the issue of human rights and religious freedom. Và đặc biệt sáng ngày hôm nay chúng tôi muốn tập trung vào vấn đề nhân quyền. I pledge to you my personal guarantee that for myself, for the U.S. mission in Vietnam, for the United States government and the Trump administration, human rights and religious freedom remains and will remain a central element of our foreign policy, a central element of our engagement with Vietnam. Tôi xin bảo đảm và cam kết với quý vị đại diện cho The trend over the past 4 years of increased arrests, convictions, and harsh sentences of peaceful activists is deeply troubling. Thực ra trong vòng 4 năm qua, những cái vụ mà gia tăng đàn áp của nhà cầm quyền Việt Nam Cộng sản thật là một điều rất đáng quan tâm. We raise our concerns related to these issues on a daily basis. Chúng tôi đặt những vấn đề này hầu như mỗi ngày đối với nhà cầm quyền. Aside from our annual human rights dialogue, which will convene this year for the 24th time, I routinely raise our concerns in my meetings with Vietnam's top leaders. Đây là lần thứ 24 đã được báo cáo và chúng tôi vẫn tiếp tục dựa trên những cái báo cáo này đối với phía Việt Nam. I have sent the message that only through sustained progress on human rights will the U.S.-Vietnam partnership reach its full potential. Chỉ có khi nào thành quả đạt được khả quan lúc đó mới tăng trưởng được cái mối quan hệ giữa Hoa Kỳ và Việt Nam mà thôi. I meet regularly throughout Vietnam and in my residence in Hanoi with a variety of representatives of Vietnamese civil society and religious organizations. Tôi thường xuyên gặp gỡ những thành viên đại diện cho các tổ chức dân quyền ở Việt Nam ngay tại nhà của tôi là Tòa Đại sứ ở Hà Nội. And I'm happy to discuss this more in our question and answer session. Và tôi rất là vui để được thảo luận về vấn đề này trong cái phần câu hỏi và trả lời này. The picture that they have painted for me on human rights and religious freedom is a complex one. Thế nhưng hình ảnh mà họ đưa ra thật là phức tạp. The fact that I have met with so many activists in Vietnam, both in the provinces and in my home, without restriction and without harassment, has been encouraging to me. Thế nhưng việc mà gặp gỡ được các nhà tranh đấu ở trong nước mà không có bị cản trở, đó là một điều kích động, khích lệ cho chúng tôi. Look, these activists, almost every single one of them has shared with me the same message. Một thông điệp mà mỗi một người tranh đấu đều chia sẻ với chúng tôi đó là, and that is that they remain concerned about the many challenges that they face, particularly in the short run. Đó là trong thời gian qua những gì mà họ rất là quan tâm, những gì thử thách mà họ như thế. But to a person, they remain optimistic about the long-term prospects for progress on human rights and religious freedom in Vietnam, and they're working actively toward that. Thế nhưng đối với thời gian lâu dài, trong thời gian sắp tới, chúng tôi vẫn tiếp tục và tin tưởng sẽ đạt được những cái thành quả này. These same activists have told me that in certain supposedly less sensitive areas, that civil society in Vietnam continues to grow exponentially, and many of them are doing things they never dreamt were possible even a decade ago. Thế nhưng có những điểm mà họ nói rằng trong 10 năm trước không thể làm được, bây giờ đã có sự cởi mở mà họ rất là vui để đạt được điều này. And yet I think, as many of you in this room know, in other areas of civil society that have unfortunately been deemed as quote-unquote sensitive by the Vietnamese authorities, the picture is much more troubling. Và tuy nhiên chúng tôi muốn chia sẻ với quý vị ngày hôm nay những gì mà bên phía xã hội dân quyền ở trong nước đang đưa ra cũng là một điều mà rất đáng quan tâm. And their activists have been harassed, detained, beaten, arrested, and jailed for egregiously long sentences in jail. Đó là họ vẫn bị đàn áp, bị trù dập và thậm chí bị bỏ tù một thời gian rất là dài. We raise these issues. We continue to be concerned about them, and we advocate for them for a variety of reasons. Chúng tôi tiếp tục quan tâm về vấn đề này và tiếp tục tranh đấu cho vì nhiều lý do. First and foremost, we do so because it's part of our DNA as Americans. These are cherished freedoms, and these are our principles that we believe must be respected worldwide, including in Vietnam. Đó là điều cơ bản mà chúng ta đều tin tưởng, đó là quyền tự do và dân chủ cũng như nhân quyền cho Việt Nam. But we also do so because, as I said at the top, our mission is to try to help Vietnam and the Vietnamese people succeed. Thế nhưng điều mà chúng tôi muốn nói đó là tiêu chí của Hoa Kỳ là vẫn muốn đẩy mạnh cho người dân của Việt Nam. And
And we continue to believe that the world's most successful, prosperous, and stable societies do things in a certain way. Và chúng ta tin tưởng rằng một trong những xã hội thành đạt nhất trên thế giới này phải dựa trên những cái điều cơ bản. They treat their peoples in a certain way. Đó là họ phải đối xử với người dân của họ trên một điều cơ bản. They respect the rights and freedoms of their citizens. Họ phải tôn trọng cái quyền tự do cho người dân của họ. So that's why we raise these issues so forcefully and regularly. Và đó là lý do chúng ta đã đẩy mạnh và áp lực cái vấn đề này trong thời gian qua. That's why we continue to meet with people, including in the civil society community in Vietnam, who are working toward a better Vietnam. Và đó là lý do chúng tôi vẫn tiếp tục phải gặp gỡ những thành viên dân sự xã hội này và tiếp tục đẩy mạnh làm việc cho một tương lai Việt Nam tốt đẹp hơn. And it goes without saying that we will continue to advocate for the interests of American citizens living in Vietnam. Và lẽ đương nhiên chúng ta cũng phải nói là vì quyền lợi của những người Mỹ đang làm việc ở Việt Nam, including those such as Michael Wynn, who have been detained in jail. And again, as I mentioned earlier, we remain committed to doing everything possible to bring Michael Wynn home. Và đó là lý do mà tôi đã nhắc tới ngay cả những người đang bị giam giữ ở Việt Nam, làm thế nào để chúng ta đưa ông Michael về nước. So I hope just in my brief remarks here today, I've given you somewhat of a picture of the situation in Vietnam and of the nature of our work with Vietnam. Đó là lý do tôi chia sẻ với quý vị những gì tình hình hiện nay đang diễn biến Việt Nam cũng như có mối quan hệ giữa Hoa Kỳ với Việt Nam. We've made tremendous progress. Chúng ta đã đạt được rất nhiều các tiến triển tốt. We continue to face many challenges. Nhiều thử thách sắp tới. But I remain optimistic about our future together. Nhưng chúng tôi vẫn tin tưởng lạc quan cho tương lai giữa Hoa Kỳ và Việt Nam. I know that most of you are here today because you have deep personal ties to Vietnam. Chúng tôi biết là quý vị có mặt ở đây bởi vì quý vị cá nhân có cái mối quan tâm đối với Việt Nam. I'm really honored to be a part of this town hall. Tôi vinh dự là một thành viên của cuộc họp cộng đồng này. I'm honored that you would take the time out of your day, a work day, a weekday, to come and spend time with me. Tôi rất vinh dự bởi vì quý vị đã dành một cái ngày làm việc để có mặt ngày hôm nay. Again, I look forward to learning from you, Tôi muốn học hỏi quý vị to hearing your concerns. và nghe những mối quan tâm của quý vị. And then I'm confident, together working with you and your members of Congress, we can continue to advance our interests with Vietnam. Tôi tin tưởng rằng là với quý vị cũng như các thành viên của Quốc hội sẽ tiếp tục đưa ra những cái vấn đề cải thiện đối với Việt Nam. Thank you very much.